man về làm sao đi bay tay lấy anh đi khăm bỏ tầm nào
lên các bạn anh chị cái máu liền nữa thế mất chọc tàu chạy tháo nó rồi đi thoát à nè ở đây đâu dưới cái xe này mà sẽ thôi lòng sát nó cái bọt à người ta ít tiền